Thưa các bạn, hiện giờ thì hôm nay mình đang đứng ở giữa một cái cánh đồng, ở dưới một cái đồng quê, bên một con sông. Rất là bất ngờ khi chúng ta sẽ trở lại với một nhân vật quen thuộc. Trước đây đó là nhà của anh Bảy. Đây xin giới thiệu với các bạn, mình đã hẹn với anh Bảy trước rồi. Anh Bảy. Chào em. Ủa mình làm gì anh? Đang sửa cái vàng lại mà làm bánh mồng tôm mình phơi bánh nè. Cái vàng này để làm gì? Vàng này á, khi mà mình làm bánh á, rồi mình để lên cái khuôn lưới rồi mình để bánh với cái khuôn lưới để trên vàng này phơi để cho nó sạch sẽ lên, nó không có bị bụi bặm. Tức là mình sẽ để những cái cái dĩ gì lên đây mình phơi phải không? Dĩ lưới á, mình để lên đây mình phơi để cho nó sạch đó, bụi bặm nó không lên. Bây giờ là bữa nay hẹn với em là làm bánh phồng tôm phải không? Rồi bữa nay anh làm bánh mồng tôm. Thưa các bạn, thì hôm nay các bạn quan sát cái vàng của anh Bảy đang chuẩn bị để cho phơi bánh phồng tôm. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái món ăn rất là ngon, đó là cái bánh phồng tôm, nhưng mà những công đoạn quy trình làm bánh như thế nào, làm từ tôm tươi thì hôm nay anh Bảy sẽ giới thiệu với chúng ta. Và đặc biệt là cái bánh phồng tôm này là anh Bảy làm rất là nổi tiếng và có thương hiệu, đã gửi đi nhiều nơi để mà mình bán, kể cả trong nước và ngoài nước. Bây giờ mình đi làm hay sao? Rồi bây giờ mình vô mình đi làm đi. Có chuẩn bị gì trước chưa? Rồi, có chuẩn bị đồ đạc rồi. Vô các bạn, giờ mình theo chân anh Bảy để mà chứng kiến quy trình. Làm mỗi ngày mà. Ngày nào cũng làm á anh? Ngày nào cũng làm. Bây giờ là còn bánh khô không? Bánh khô còn. Đây, mình thấy anh Bảy đã chuẩn bị được một số cái công đoạn rồi. Cái này cái gì anh? Cái này là tôm nè, tôm để mình xay nè. Ủa cái tôm là mình phải lột ra gì đó hả? Tôm phải lột xong xuôi mình phải rút chỉ nữa. Để em coi kỹ kỹ chút. Rồi. Đây bây giờ giới thiệu với các bạn, tôm anh Bảy đã lột ra sẵn rồi, rút chỉ luôn. Cái chỉ là cái gì? Cái chỉ là cái đường ruột của con tôm á, người ta không biết á thì người ta nói là chỉ, nhưng mà thật sự nó là đường ruột của con tôm. Mình rút cái đường ruột đó bỏ. Rút đường ruột đó ra. Rút từng con một hả? Rút từng con một. Trời. Mình làm bánh mình chất lượng mà mình phải rút từng con một mới được. Tức là tôm là mình lột hết ra. Lột hết toàn bộ. Rồi Tôm tất cả này những cái này là coi như là gia vị anh đã nêm rồi. Cái này cái nước gì anh? Cái này là sữa. Sữa hả? Này hỏi lộ bí quyết hết trơn. Không sao. Bây giờ tôm này mình lột ra xong rồi mình trộn với gia vị rồi sẵn. Trộn gia vị sẵn. Cái này thêm sữa vô. Nó chưa đủ nè, anh phải thêm sữa vô nè. Thêm sữa đủ. vô. Nhìn thấy là muốn ăn, các bạn chưa biết làm tới đâu thấy là muốn ăn. Cái này là mấy ký tôm vậy anh? Cái này là gần 4 kg tôm đó. 4 kg tôm hả? Gần 4 kg tôm mà tôm vỏ, tôm chưa lột á. Còn bây giờ mình lột hết ra. Lột hết ra rồi thì cái này còn cỡ khoảng 2 kg tôm thịt à. Còn khoảng gần 2 kg tôm thịt. Khoảng gần 2 kg tôm thịt thôi. Đó là bắt đầu anh mới xay tôm nè. Mình bỏ vô mình xay. Bỏ vô mình xay. Xay cho nó nhừ ra hết. Xay cho nó thật là nhuyễn. Là bánh mình nó mới ngon được. Rồi mình trộn với cái gì anh? Trộn với cái bột á. Rồi mình mới nhồi chung với bột. Đây cái quy trình đầu tiên là, đúng ra quy trình đầu tiên sẽ là lột tôm các bạn, nhưng mà tôm anh Bảy đã lột sẵn rồi. Rồi bây giờ các bạn mời các bạn, anh Bảy dùng cái cối xay sinh tố để mà xay tôm, xay cho nhừ tôm ra. Chúng ta đang chứng kiến cái quy trình làm bánh phồng tôm của anh Bảy. Quy trình làm rất là sạch. Tôm sẽ được anh Bảy lột sạch, rút chỉ tôm, tức là rút cái ruột nó ra từng con một. Sau đó đem xay cho nó nhuyễn. Xay. Nhuyễn chưa anh? Nhuyễn à. Đổ nó ra rồi. Đây chúng ta quan sát các bạn. Tôm với sữa với gia vị mà nó ra vậy đó hả? Nhìn giống sinh tố. Trắng như vậy đó. Rồi mình mới đổ bột vô mình nhồi lại.
Anh Bảy thì làm rất là nhiều công đoạn các bạn. Đầu tiên là phải lột cái tôm sạch vỏ, xong rồi trộn với gia vị, sữa. Sữa là một cái bí quyết của anh Bảy. Đầu tiên mình có liên hệ anh Bảy, nói tính là cũng không cho quay, cũng sợ lộ bí quyết, nhưng mà mình thuyết phục xong rồi giờ anh Bảy cũng đã cho. Thật sự mình nói đúng hơn, cái này cũng là bí quyết gia truyền, mình cũng không muốn nói ra. Thôi nếu em Út mà như vậy thì mình cũng nhiệt tình. Xay tiếp những mẻ khác. Xay hết rồi mới trộn bột hả các bạn? Anh Bảy. Xay hết rồi mới trộn bột được, mới nhồi bột chung. Bây giờ chúng ta chờ đợi anh Bảy xay xong cái tôm này, chúng ta sẽ quan sát những cái công đoạn tiếp theo. Mời các bạn cùng chờ. Đây thưa các bạn, đây mình giới thiệu với các bạn một người đang bưng một cái thao, cái rổ. Đây là chị Bảy, bà xã của anh Bảy. Chào chị Bảy. Chị Bảy chào khán giả cái gì vậy? Cái này cái gì chị Bảy? Cái này là bánh phồng tôm khô là phơi lại nè. Cha, cái này mấy kilo rồi ha? Cái này thành phẩm rồi được 5 kg, hơn 5 kg. Cái này 5 kg hả? Đây các bạn, mình giới thiệu với các bạn, đây là bánh phồng tôm do nhà anh Bảy và chị Bảy làm. Bánh này được làm từ tôm thịt, tôm tươi ở đây đó các bạn, rất là ngon. Ủa cái này em thấy nó khô rồi đó hả chị? Chưa có khô, còn phơi thêm nắng nữa mới khô em. Mà cái gì là chị đem phơi nữa đó hả? Đem phơi nữa. Em thấy nó khô lắm mà sao còn phơi nữa, ta nó nhẹ ký được không? Bây giờ mình sẽ theo chân chị Bảy đi xem chị Bảy phơi lại cái bánh này các bạn. Đây, tiếp tục phơi tiếp. Bánh được phơi trên các cái tấm bìa. Tấm bìa này thì hút ẩm rất là tốt các bạn. Cái này bánh mình phơi có mấy nắng chị? 4 nắng lần đó em. 4 nắng hả? Đêm nắng này thì khoảng 2 giờ chiều mình đem vô được rồi. Mình phơi vậy nó chắc lượng lắm. Cái này mình có bảo quản chống ẩm mốc gì không chị? Không, phơi yêu cầu phơi khô là thôi à. Phơi cái này được để được khoảng bao lâu anh Bảy? Nếu là mình phơi cho thật khô như thế này thì có thể là mình để 1 năm là không hư hao gì hết, tại vì mình đó là xài cái này không dùng chất bảo quản gì hết. 1 năm mình có để trong tủ lạnh hay là để ngoài? Nếu mà ai có ấy thì mình để trong tủ lạnh thì càng tốt hơn, tại vì tủ lạnh nó thì nó giữ cái độ cứng của bánh thì nó không còn bị mốc, bị hư á. Chủ yếu là như vậy, nhưng mà trước mắt thì mình phơi như thế này thì coi như là mình phơi cho nó khô, nó không còn để mốc ẩm gì rồi là nó chất lượng rồi. Cái bánh này là bánh thành phẩm mà các bạn, theo anh Bảy thì mình sẽ để được 1 năm, nhưng mà nếu để trong tủ lạnh để ngăn mát thì có thể là mình bảo quản được lâu hơn nữa. Mà đặc biệt là bánh này thì chỉ làm bằng những cái sản phẩm tôm, rồi sữa, rồi gia vị sạch, không có chất bảo quản, tuyệt đối không có tí chất bảo quản nào trong này. Chỉ sử dụng cái độ khô của nó để thoáng mát thì chúng ta sẽ bảo quản lâu dài, nó không bị ẩm, không bị mốc. Một cái bánh chúng ta phải phơi đến 4 nắng thì nó mới khô, nhưng rất khô đó các bạn. Em phơi như vậy, em phơi khô như vậy á, em để cái thời gian mình bảo quản nó rất cao. Từ chỗ đó anh làm ở đây thì hầu như là tất cả các khách hàng là người ta ăn, ta không có nói gì vấn đề mà bánh mà không khô hay là chiên không ngon hay gì, hầu như ai cũng thích hết. Cái này anh làm anh bán nhiều chưa anh? Anh làm mà anh bán nhiều năm nay rồi. Hồi lần trước vô tụi em đâu có biết đâu, phải biết. Ồ, anh làm giới thiệu nhiều, luôn. nhiều năm nay lắm rồi, anh làm 10 mấy năm rồi. Nhưng Đây. mà đợt trước em vô thì hình như là ngay cái đợt đó không gặp dịp đó chứ. Dạ. Không gặp dịp. Đây các bạn đang quan sát những cái bánh này là anh Bảy đã làm rồi. Hôm nay mình tới đây thì anh Bảy chị Bảy còn số bánh này là phơi chuẩn bị khô, hôm nay nữa là khô. Còn chúng ta đang quan sát là làm 10 sáng hồi nãy giờ là chúng là cái bánh mà anh Bảy mới làm cho cái đợt tới.
Chiều nay bánh này khô thì mình sẽ xin anh Bảy một ít để mà cho em xin ít để mà quay giới thiệu với khán giả luôn nha anh. Được thôi, không có gì hết trơn mà. Cái này là anh em mình không mà. Lâu lâu thì ví dụ vô thì anh cũng chiên cho em út ăn rồi thưởng thức luôn chứ có gì đâu. Hôm nay chương trình này các bạn chút nữa mình sẽ để số điện thoại lại, nếu bạn nào có nhu cầu bánh phồng tôm để đãi khách hay là dùng cho gia đình thì liên hệ với số điện thoại này để mà đặt hàng từ anh Bảy. Đây là mình xin nhắc lại, đây là bánh phồng tôm rất là sạch, tuyệt đối không có chất bảo quản. Anh cũng nói với em luôn là cái bánh phồng tôm này á, nếu như có cách em chiên lên uống bia là hết ý luôn. Cái này thì khỏi nói. Uống bia là hết ý luôn. Đây, chúng ta thấy những bánh phồng tôm rất là hấp dẫn. Thưa các bạn, bây giờ là bắt đầu tới cái công đoạn thứ hai. Đây, các bạn quan sát chị Bảy đang đổ cái bột vào bột này làm bánh. Đây. Bây giờ mình trộn bột hả chị? Trộn bột em. Trộn cho nó đều bánh với thịt tôm nãy. Trộn cho nó đều lên. Mình nhồi mới được, cho nó tan ra đều hết cho nó mịn mới được. Trộn xong rồi mình làm gì nữa chị? Trộn xong rồi mình bắt vô bọc. Mình có luộc có hấp gì không? Mình luộc. Rồi cán xong mình đem hơi rồi mình luộc. Cán xong rồi mới phơi. Cán xong rồi mình hơi cái miệng bọc lại á, mình hơi cho nó dính cái bọc lại. Vô mình mới luộc. Rồi sau đó là mình bắt đầu mình đem mình luộc lên. Mình luộc xong rồi mình mới đem đi gỡ bọc ra, mình đem đi phơi. Quá nhiều công đoạn. Công đoạn nhiều lắm. Đây, chúng ta quan sát là anh Bảy và chị Bảy bắt đầu. Cái miếng đó là để làm gì anh Bảy? Cái này thì mình để bột mình vô bọc có sẵn đó. Rồi cái mình để lên đây mình cán cho nó đều bánh ra. Tức là khi nào nhồi cái bột này xong rồi mới đem qua đây cán. Đúng, nhồi cái bột nó xong rồi á mình vô bọc rồi mình mới đem ra đây mình cán. Dạ. Đây cái thịt tôm được trộn đều với bột. Trộn xong rồi bắt đầu chuyển qua để mà cán nó ra. Cán ra xong rồi bắt đầu mới hơi cái bọc lại, đem luộc một đợt nữa mới đem ra phơi. Phơi rồi mới cắt nhỏ ra, dẻo dẻo rồi mình mới cắt ra. Mình đoán thôi chứ không biết phải không. Đúng Cái rồi. đoạn mà phơi là chừng nào cắt anh? Phơi thì khi mà cái bột của mình nó dẻo lên rồi có nghĩa là mình cắt không còn dính á, rồi bắt đầu mình cắt được thì mình mới cắt xong rồi mình mới phơi lại cái công đoạn là bánh cho nó khô lại. như hồi nãy. Đúng. Dạ. Là nó mới ra được bánh thành phẩm như vậy. Rồi bây giờ mời các bạn cùng quan sát anh Bảy và chị Bảy bắt đầu nhồi bột xong rồi mới cán xong rồi luộc xong rồi phơi xong rồi cắt, rồi cuối cùng là phơi khô và đóng gói. Đây là công đoạn nhồi bột. Đây, cái này là bột đồ ăn đang được nhồi. Vậy là nó đủ, nó vừa luôn chưa chị? Vừa luôn rồi đó. Làm quen mình canh nó vừa luôn ha. Canh có liều lượng đàng hoàng à em ơi. Làm đâu đó là... Tức là nếu mà chúng ta không quen chúng ta làm có thể nó bị thiếu nước, nó khô quá hoặc là nó thừa thì nó sẽ lỏng quá. Nhưng mà ở đây thì anh chị đã làm nhiều rồi cho nên là đã canh nó vừa sẵn rồi, nhồi xong rồi nó vừa luôn. Ủa đây cân ra chi anh? Mình khi mình vô cái bọc này nè, mình cân mỗi một bọc, ví dụ như là mình làm mà đều như anh Rang thường làm đó thì mỗi một bọc như vậy là 200g bột. 200g bột. 200g bột này nè. Để khi mà mình cán ra tất cả các bánh đều gan hết. Nó bằng nhau phải không? Nó bằng nhau hết, nó không có nặng nhẹ. Nhưng mà khi nữa mình cân bán cho khách hàng thì mình cân theo cái số lượng bánh Cân khô. theo số lượng là bánh khô. À. Nhưng mà khi bánh mình nó sản xuất ra như vậy là cái bánh mình nó đều, nó đẹp mắt. Cái là bọc rồi nó có cái khuôn sẵn. Có cái khuôn sẵn của cái bọc như vậy. Mỗi bọc là 200g là cán nó đều luôn. Đó thì mình cán cho nó đều ra, khi mà mình ra thành phẩm thì cái bánh của mình nó rất là đẹp, nó không dày không mỏng. Dạ. Tức là theo ý anh Bảy các bạn là bột thì nó có khuôn sẵn rồi cho nên đưa vào mỗi một cái bọc là 200g bột tươi. Sau đó là khi mà cán ra thì nó sẽ rất là đều, nó không dày không mỏng. Đây là cái bánh được làm thủ công các bạn, làm rất là sạch bằng những nguyên liệu sạch ở địa phương.
Bây giờ mời các bạn cùng quan sát cái quy trình tiếp tục làm nhồi bột xong và cán bánh ra của anh chị Bảy. Thế nó làm gì anh? Mình cán xong đó mình để lên đây. À. Ví dụ cán bọc đều rồi đó, bắt đầu mình để lên đây, mình chắc chồng lên, khi nào xong xuôi rồi bắt đầu mình mới hàng bọc lại. Cái dầu này là Cái đây là cái dầu ăn của mình đó. để cho nó trơn cái tay. Mình khi mà mình múc bột mình để vô bột á, mình để một miếng dầu như vậy nó trơn cái bột, khi mình luộc xong xuôi mình lấy bánh ra, nó dễ lấy bánh ra, nó không dính mà nó không bị rách bánh. Một mẻ, cái mẻ này mẻ nhỏ anh. Cái này là mình làm ít thôi, làm nhỏ thôi. Cái này là anh dự định là 4 kg tôm này là làm ra 2 kg bánh khô. Đúng rồi, 4 kg tôm này là mình làm được 2 kg bánh khô. Như vậy thì 4 kg tôm này là nó khoảng bao nhiêu bọc anh? Tức là 2 kg bánh khô này là nó khoảng bao nhiêu cái bọc này? Có khoảng 30 tới 32 cái. Thường là nó 30 tới 32. Tức là một kg bánh khô là mình phải làm khoảng 15 đến 16 cái bọc. Đúng rồi. 15 16 cái bọc lớn đó. Nhồi rất là cực các bạn. Nhồi như thế này thì nó mới đều cái tôm lên được. Tôm với bột nó trộn đều vô. Mình phải nhồi kỹ như vậy đó, tôm với bột nó mới hòa quyện kỹ với nhau á, khi mà bánh mình đã chiên lên đó là nó mới phồng, nó mới ngon được. Bắt buộc bột với tôm là phải hòa quyện cho nó đều lại, nó tan đều hết bột. Nghe thì rất là háo hức, một chút nữa thì mình sẽ xin một ít bánh khô để mà chiên lên cùng các bạn thưởng thức thử xem cái ngon, nó có vị ngon như thế nào, đặc biệt thế nào. Có một điểm rất là đặc biệt mình nhắc tới chắc luôn với các bạn là ở đây là làm bánh thương hiệu rất là nổi tiếng, không có thương hiệu giống như là những cái cơ sở sản xuất mà họ quảng cáo rầm rộ các bạn. Nhưng mà khách ở gần xa thì người ta rất là thích đặt bánh khô ở đây. Lý do là bánh này nó vừa khô mà chiên lên thì ăn rất là ngon, thì gần như là ăn trực tiếp con tôm vậy. Và với một cái điều kiện là bánh đây rất là sạch. Sạch trên nghĩa đen là nghĩa bóng. Tức là bánh thì được làm bằng những nguyên liệu sạch, không thuốc, không thức ăn công nghiệp. Tôm này là tôm nuôi Thái Lan các bạn. Rồi với cái điều kiện thứ hai nữa là không có chất bảo quản, cho nên là được rất nhiều người ưa chuộng. Kể cả những cái Việt kiều khi họ về nước thì họ cũng đặt bánh này, họ đem sang bên kia để họ ăn. Đây các bạn, bắt đầu chúng ta thấy chị Bảy đang cái đó mình múc mình bỏ vô bọc mình cân luôn hả chị Bảy? Đúng em, cân bọc luôn, cân cho đều bột. Bọc là nãy anh Bảy nói là 200 gram mà. 200 gram. Để mình cán cho nó đều phải không? Cán cho nó đều, khi ra bánh mình nó đều, nó không có cái bánh dày bánh mỏng. Đây, chị Bảy đang cho bột vào trong bọc rồi là cân đủ số lượng. Để khi mà tráng ra cái bánh nó sẽ đều hơn. $200 mỗi một bọc. Mình bỏ tí dầu vô trước cho nó nói hả chị? Bỏ dầu vô cho nó hồi mình lúc mình lấy bánh ra mình dễ lấy. Nó có hơi là được rồi, không cần nhiều thôi em ơi. Yeah. Đây, còn phía bên này thì anh Bảy đang cán những cái bánh ra. Cán cái bột ra thành hình dạng cái bánh. Bước làm thủ công rất là cực nha các bạn. Cán này xong rồi mình mới hàng miệng bọc lại. Hàng cái miệng bọc lại. Hàng miệng bọc lại rồi mình mới luộc.
luộc cho chín rồi á, rồi tầm cắt miệng bọc ra mình mới lấy bánh ra ngoài phơi. Để lấy bánh ra nguyên cái lớn như nào mình phơi cho nó vừa dẻo vừa được cắt được đó. Bắt đầu mình mới cắt ra bánh thành phẩm rồi mình mới phơi lại. Công đoạn chị Bảy đã bỏ bột vô xong, bây giờ tới anh Bảy thì đang cán nữa nè. Đây. Vậy là xong rồi, mình làm luộc không anh? Rồi xong vậy đó là mình hàng bọc lại rồi mình mới luộc. Rồi mời các bạn tiếp tục quan sát anh Bảy cán ra, giờ chút nữa chúng ta sẽ xem công đoạn luộc rồi hàng miệng bọc rồi luộc rồi phơi. Vô làm thủ công cho nên tốc độ cũng không nhanh lắm đó các bạn. Cái này một ngày làm, nhưng mà hai anh chị nếu mà làm suốt ngày được cỡ nhiêu bánh khô, bánh thành phẩm anh? Thì làm suốt ngày thì hai vợ chồng làm chỉ được 3 kg già 3 kg là cùng mà đâu. 3 kg hả? Tại vì mình làm bằng thủ công mà đâu có nhiều được. Nếu mà tính ra anh bán thành phẩm thì anh cũng đâu có lời được nhiêu hả? Thì đúng rồi, tại vì đâu có công chuyện gì làm thì mình nãy như vậy thì mình làm mình lấy công làm lời. Bây giờ nếu mà tính chị Bảy tiếp luôn hả? Đúng rồi. Nếu mà tính thì cái vốn của mình là 2 kg tôm, 2 kg tôm là nó có nhiêu tiền anh? 2 kg tôm thì nó cỡ khoảng là xích xót 300.000 rồi. 2 kg tôm gần 300.000 hả? Ừ. Rồi bên cạnh đó nếu mà tôm mà bột một cái bánh là một cái bánh khô thành phẩm là khoảng 2 kg tôm mới được cái bánh khô thành phẩm đúng không? Đúng rồi. Thì mình lột ra nó còn khoảng ký mốt thịt gì đó, rồi mình ký thịt gì đó rồi mình trộn bột vô. Rồi mình trộn bột, gia vị, Sữa. rồi mình phơi cho nó khô lên. Rồi đúng rồi, phơi cho khô. 2 kg tôm thì nó tương đương khoảng gần 300.000, rồi các cái phụ liệu gia vị rồi các thứ nó cỡ nhiêu tiền nữa em? Thì tất cả các gia vị phụ liệu bột này nọ luôn thì chắc cũng có khoảng là 420.000. Anh bán thành phẩm mà anh ký nhiêu? Anh bán thành phẩm thì ký 500. Thì vợ chồng làm thì cũng như là cái này 1 ký lời chỉ có 80.000 trở lại à. Rồi cái đó là mình lấy công làm đời thôi, chứ còn chưa tính là vấn đề mà nếu như ấy mình củi lửa thì mình còn tính chính xác hơn nữa, nó có thể là còn hơn nữa. Tức là nếu mà ngày làm 3 kg thì hai anh chị làm cũng chỉ được gần 200 mấy 300.000 một ngày hả? Đúng rồi. Bây giờ em xin phép anh là giới thiệu với anh luôn để chút nữa mình sẽ để cái số điện thoại lại ha, coi nếu mà bạn xem cái chương trình đó, họ ai có thích là ăn bánh phồng tôm thì họ liên hệ họ đặt luôn ha. Rồi vậy cũng được. Bánh này sẽ được anh chị Bảy bán ra 1 kg bánh khô bạn, đã thành phẩm phơi khô rồi đó. Còn lại 1 kg thì anh chị Bảy bán ra 1 kg 500.000. 500.000. Rồi nếu mà họ có yêu cầu gửi thì sao anh? Mình cũng gửi được vậy. Gửi rồi cái tiền phí gửi đó ai chịu? Mình chịu hay là họ chịu? Cái này thì ăn thua là mình thỏa thuận đi. Ví dụ như là trường hợp xa gần. Tức là thôi bây giờ bán bánh thì bán ký bánh khô bán ký 500.000 ha. Nhưng còn phí gửi thì khách hàng họ chịu, chứ anh chị mà chịu nữa còn lại có mấy chục ngàn lợi gì. Thì bởi vậy, nhưng mà ví dụ gần thì có thể là anh đi giao được, còn xa thì khách hàng phải chịu, chứ còn ví dụ như mà anh chịu nữa thì anh đâu có còn lời được bao nhiêu. Còn gần thì anh đi giao được. Xin giới thiệu với các bạn thì đây là cái quy trình làm tôm sạch, tôm rất sạch của anh chị Bảy. Ở đây ở tại Hòa Bình của tỉnh Bạc Liêu. Tôm thịt tôm khô mà cái bánh phồng tôm khô anh chị Bảy bán ra thì 1 kg là cái giá với 500.000. Nếu bạn nào có thích ăn thì chúng ta có thể sử dụng 1 kg đó, bánh rất nhiều các bạn, 1 kg bánh là có thể ăn cả mấy tháng à. Nhiều Nếu lắm, mà chia ra nhiều lắm. Mình nhâm nhi là có thể mấy tháng chứ đâu có ăn, nếu mà ăn không ngồi thì nó hết, nhưng mà còn nếu mà mình để mình nhâm nhi thức nhắm các thứ thì nó lâu lắm. Thì anh chị Bảy có làm thì cũng có bán, thì giá thành phẩm nó như vậy. Trong quy trình làm nãy giờ các bạn cũng thấy rồi, tức là khoảng 2 kg tôm mà chưa lột chưa lột vỏ, thì khi lột ra rồi
mới được làm được một ký bánh. Giống như chúng ta thấy quy trình làm sáng nay thì 4 kg tôm mà lột ra còn 2 kg tôm thịt thì làm chỉ được có 2 kg bánh mà thôi. Đó, cho nên là nó cũng cái vốn nó cũng rất là nhiều. Trong khi đó anh chị làm thì lời được 1 kg bánh khô như vậy là chỉ có mấy chục ngàn 1 kg thôi. Đây là các bạn nếu mà đặt hàng ở đây chúng ta mua tận gốc đó các bạn, không qua trung gian. Tôm bánh phồng tôm rất là ngon, chất lượng. Một chút nữa chúng ta sẽ thưởng thức cái bánh này thử. Còn bây giờ thì mời các bạn quan sát tiếp quy trình làm bánh của anh chị Bảy. Đây, những cái khuôn bánh này là những khuôn bánh mà đã anh bằng Bảy và chị Bảy đã cán ra xong rồi. Cán xong rồi chúng ta phải đem đi luộc xong rồi mới phơi xong nó khô ráo rồi mình cắt xong tiếp tục phơi cho nó khô cứng luôn. Rồi, mời các bạn quan sát tiếp.